quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau đến với một cửa hàng mới nha. Hôm nay chúng ta có một cửa hàng bánh donut rất là xinh đẹp nè. Nhìn rất là hấp dẫn đúng không nè? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu chơi thử nhé. Trong cửa hàng của chúng ta ngày hôm nay có rất là nhiều các loại bánh donut nè, với các vị đủ màu sắc khác nhau và cả những ly trà sữa thơm ngon nữa, cùng với một cô nhân viên rất là dễ thương. Chúng ta sẽ cùng chào đón vị khách đầu tiên nhé. Xin chào, bạn muốn ăn bánh donut vị nào ạ? Bạn có thể tự lựa chọn vị mà bạn thích. Vậy thì tôi sẽ chọn vị sô-cô-la và vị dâu. Bánh của bạn đã được chuẩn bị xong rồi, bạn có muốn uống thêm phần nước gì không ạ? Cho tôi một ly trà sữa. Dạ, đây là phần ăn của bạn ngày hôm nay. Hẹn gặp lại bạn ở lần sau nhé. Xin chào quý khách, đây là một cửa hàng bánh donut tự chọn, bạn hãy lựa chọn vị mà mình thích nhé. Vậy thì tôi sẽ chọn vị matcha cùng với một vị sô-cô-la. Và bạn có muốn tôi muốn thêm một vị vịt quất. Và thêm một ly trà sữa nữa nhé. Dạ đây là phần ăn của bạn ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại quý khách. Trông rất là hấp dẫn đúng không nè? Chào mừng quý khách đã đến với cửa hàng bánh donut tự chọn. Bạn hãy lựa chọn vị bánh donut mà bạn thích nha. Tôi sẽ chọn một bánh vị donut vị cherry. Và một bánh donut vị vani nha. Cùng với 2 ly trà sữa. Đây là phần ăn của quý khách ạ. Hẹn gặp lại quý khách vào lần sau. Và bây giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm tiệm bánh donut này nha.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.